Móc lên 21 mũi bính. 1 2 3 4 5. Sau khi chúng ta sẽ quay lại chân thứ hai. 1 2, chúng ta móc vào đây một mũi đơn. Tiếp tục chúng ta sẽ móc thêm 18 mũi đơn nữa. 1 2 3 4 5. Và chân cuối cùng chúng ta sẽ móc 3 mũi đơn chung một chân móc. 1 2 3. Phía đối diện chúng ta sẽ móc 18 mũi đơn. 1 2 3 4 5. Chân cuối cùng chúng ta sẽ móc vào đây 2 mũi đơn chung một chân móc, và chúng ta sẽ kết hàng vào chân của mũi đơn đầu tiên nè. Chúng ta sẽ kết hàng một mũi trượt. Tiếp theo chúng ta sẽ móc lên hàng thứ hai, lên một bính và móc vào chân vừa lên bính một mũi đơn. Các chân còn lại mỗi chân mũi chúng ta móc một mũi đơn cho đến hết hàng. Các bạn có thể đánh dấu lại chân mũi đơn đầu tiên. Và từ hàng thứ hai cho đến hàng thứ 13 thì chúng ta sẽ móc giống nhau. Mỗi chân mũi chúng ta sẽ móc một mũi đơn.
5